Bồ Tát này tùy theo vào thế giới nào mà biết được hết thảy tánh tham muốn của tất cả chúng sinh trong đó, như tánh tham muốn của họ mà nói ra lời lẽ khiến cho họ hiểu rõ không có nghi hoặc, như ánh sáng mặt trời xuất hiện chiếu khắp các màu sắc khiến cho kẻ có mắt đều nhìn thấy rõ, đại bồ tát cũng lạ như thế, dùng trí huệ khéo phân biệt được tất cả lời lẽ, vào sâu tất cả lời lẽ, hết thảy lời lẽ khiến cho người thông huệ trong các thế gian đều được hiểu rõ. Đó là trí thần thông khéo phân biệt tất cả lời nói thứ bảy của Đại Bồ Tát. Phật tử, Đại Bồ Tát dùng trí thông sinh ra vô lượng A Tăng kỳ sắc thân tra nghiêm, biết tất cả pháp xa lìa sắc tướng, chẳng có tướng khác biệt, chẳng có đủ thứ tướng, chẳng có vô lượng tướng, chẳng có phân biệt tướng, chẳng có tướng xanh vàng đỏ trắng. Bồ Tát vào pháp giới như vậy, hay hiện thân mình đủ thứ sắc tướng, đó là sắc tướng vô biên, sắc tướng vô lượng, sắc tướng thanh tịnh, sắc tướng trang nghiêm, sắc tướng khắp cùng, sắc tướng không gì sánh, sắc tướng chiếu khắp, sắc tướng tăng thượng, sắc tướng không trái nghịch đủ các sắc tướng, địa các sắc tướng xấu, sắc tướng đại oai lực, sắc tướng đáng tôn trọng, sắc tướng vô cùng tận, sắc tướng đẹp xen tạp, sắc tướng rất đoan nghiêm, sắc tướng không thể lường, sắc tướng khéo giữ gìn, sắc tướng hay thành thục, sắc tướng tùy sự giáo hóa, sắc tướng không chứa ngại, sắc tướng rất sáng suốt, sắc tướng không dơ trược, sắc tướng rất trong xanh, sắc tướng đại dũng tiện, sắc tướng phương tiện không nghĩ bàn, sắc tướng không thể hoại sắc tướng lìa tỉ vết, sắc tướng không ám chướng, sắc tướng khéo an trụ, sắc tướng đẹp trang nghiêm, sắc tướng các tướng đoan nghiêm, sắc tướng đủ thứ vẻ đẹp, sắc tướng đại tôn quý, sắc tướng cảnh giới tốt, sắc tướng khéo chùi bóng, sắc tướng thâm tâm thanh tịnh, sắc tướng rất sáng rực rỡ, sắc tướng tối thắng rộng lớn, sắc tướng không gián đoạn, sắc tướng không nương tựa, sắc tướng không gì sánh bằng, sắc tướng sung mãn bất khả thuyết cõi Phật, sắc tướng tăng trưởng, sắc tướng kiên cố nhiếp thọ, sắc tướng công đức tối thắng, sắc tướng tùy các tâm ưa thích, sắc tướng thanh tịnh hiểu rõ, sắc tướng thích tập sự tốt đẹp, sắc tướng khéo léo quyết định. Sắc tướng không có chướng ngại, sắc tướng hư không sáng tịnh, sắc tướng thanh tịnh đáng ưa thích, sắc tướng lìa các trần cấu, sắc tướng không thể xưng lượng, sắc tướng thấy đẹp, sắc tướng thấy khắp sắc tướng tùy thời thị hiện sắc tướng tịch tĩnh sắc tướng lìa tham